bạn nếu mà đang chuẩn bị làm sữa chua với bột yến mạch mà để qua đêm, có nghĩa là overnight oats ý, rất là ngon. Mà Mận hay ăn trong thời gian gần đây, có nghĩa là Mận thấy ăn nó rất là ngon, mà cách chế biến nó rất là nhàn. Mình chỉ làm mấy phút thôi, để tủ lạnh qua đêm là hôm sau mình đã có một bữa sáng hay là một bữa ăn trưa nhanh, rất là ngon và bổ. Thì cái oatmeal bạn dùng ấy, thì các bạn có thể dùng cái loại mà còn nguyên hạt old fashion của cái hiệu ông già, cái loại đấy mà bạn rất hay mua dùng. Nó còn nguyên hạt như thế này này, đấy, hạt to như này. Hoặc là bạn có thể dùng cái loại quick oat, có nghĩa là hạt nó mỏng hơn một chút thôi, thì tùy theo cái hạt nào mà bạn có. Và quick oat này, cái hạt quick oat như thế này thì bạn hay mua để nấu cháo buổi sáng cho nó nhanh. Bởi vì nhiều khi buổi sáng mình không nhiều thời gian thì mình dùng nấu cháo cho cậu con trai rất là thích. Còn hôm nay là bạn sẽ làm cái hạt nguyên hạt này nhé. Rất là ngon, cái món sữa chua mà để qua đêm với hạt yến mạch ngon lắm. Nó làm đơn giản mà ăn nó cũng rất là ngon. Bữa sáng chỉ cần một cái bình này là xong. Thì mình sẽ múc yến mạch mình cho vào một cái muỗng này là 1/4 cup này, cho 2 cup. Hai cái muỗng này là 1/2 đi. Đấy, Mận cho 1/2 cái muỗng bột yến mạch này, cái như thế này. Sau đó là mình sẽ cho sữa chua, để sang một bên. Thì tùy theo sữa chua mà bạn thích, ví dụ như là một cái loại Greek sữa chua này, cái là cái sữa chua Hy Lạp này thì nó sẽ đặc hơn này, nó béo, nó ngậy hơn này. Còn bạn đang dùng cái loại sữa chua local này, nghĩa là chỉ sữa thôi, sữa chua nó rất là chua, nó không đặc bằng cái loại này. Thì tùy theo các cái mà các bạn có, hoặc là các bạn có thể dùng cái loại mà nó có sẵn các vị rồi, thì tùy theo nhé. Nhưng hôm nay thì bạn sẽ dùng cái loại mà thích là dùng cái loại này. Lắc đi một chút. Ở bên này sữa chua họ ăn nhiều lắm nhé, cái gì họ cũng cho sữa chua vào, cho nên là rất là rẻ và ngon. Cho một chút sữa chua vào đây. Đấy. Phải gần đến một cốc sữa chua ấy nhỉ, một bát lớn sữa chua đấy. Ăn được càng nhiều sữa chua càng tốt, nó bổ sung canxi cho mình nên không lo. Sữa chua rồi này, hạt yến mạch rồi này. Bây giờ thì mình sẽ cho cái nữa, nguyên liệu mình thích cho đó là nó cái vị ngọt tự nhiên, một vị ngọt rất là tốt, đó là từ mật ong. Nếu như các bạn mà kiếm được cái loại là mật ong nguyên chất ấy, thì là càng tốt. Mình cho khoảng 1 thìa nhỏ mật ong, 1 thìa nhỏ một chút xíu thôi. Cái này tùy theo sở thích của các bạn, nếu thích ăn ngọt thì cho, mà không thích ăn ngọt thì không cho nhé. Nếu bạn muốn cho nó ngọt một chút thì nó dễ ăn. Đấy, cho một chút nhỏ mật ong nguyên chất này vào. Ngon lắm. Không, cậu con trai Mận suốt ngày đòi mẹ cho ăn mật ong. Ngon lắm. Một cái bột nữa mà Mận thích cho đó là cái vị bột quế, bởi vì gần đây rất thích ăn bột quế. Ăn bột quế rất tốt cho sức khỏe, nó cân bằng cái hàm lượng đường trong máu cơ thể mình, sẽ ăn bột quế rất tốt. Đấy là cái vị mà Mận thích thôi. Còn các bạn có thể làm các vị mà các bạn thích, không nhất thiết phải giống Mận, nhưng mà cách làm thì nó cũng tương tự như thế này ấy. Cho một chút hương vị vanilla cho nó thơm, ăn là phải ngon. Để cho một chút nào, thấy chưa? Thơm lắm, cái mùi vanilla rất là thơm. Còn cái hạt chia, là có hàm lượng chất xơ khá là cao, nó làm cho mình ăn hạt chia thì dễ tiêu hóa, mà không làm cho mình cảm giác bị đói nhanh, cho nên là mình rất thích dùng cho hạt chia. Trong thời gian gần đây thì cho một chút hạt chia lên trên. Như thế này, cho một thìa thôi, không cho nhiều quá, bởi vì hạt chia mà sau khi mà để qua đêm mình ngâm với nước ấy, thì nó sẽ nở ra, sẽ phồng ra. Như thế này thôi, mình sẽ khuấy nhé. Khuấy đều vậy cho nó quyện cái sữa chua với cái oatmeal này, rất là ngon. Thì đến cái phần hoa quả thì tùy theo cái hoa quả mà bạn thích có sẵn thì có thể cho vào, còn nếu không thích hoa quả thì không nhất thiết cho hoa quả. Ví dụ như bạn có chuối này, đang có sẵn chuối thì cho một chút chuối vào.
để cho cái món sữa chua của mình có vừa hoa quả, nó vừa có chất, rất là ngon. Thái mình ít chuối cho vào nhé. Dùng cái chuối chín nó dử thì ăn nó ngon, nó không bị chát. Cái chuối này rất là ngon. Có thể dùng chuối hay là dùng dâu tây, dùng xoài, dùng các loại hoa quả có sẵn ở nhà mình cho vào. Chút chút. Như này. Cho chút dâu tây nữa nếu bạn thích, tùy theo. Nhưng hôm nay bạn sẽ ăn cho cái vị chuối với cái vị sữa chua này, về cái hạt, với cái vị bột quế, nó rất là hợp với nhau, nó rất là ngon. Đấy là xong rồi nhé. Thế vậy là mình đã có xong một bình sữa chua chuối hoa quả rất là ngon. Bây giờ mình sẽ khuấy đều nhá. Cho hoa quả nó thích hợp với sữa chua với bột yến mạch ấy. Như này là bữa sáng của mình ngày mai đã chuẩn bị xong rồi này. Làm cái này rất tiện, các bạn có thể mang đến cơ quan, các bạn đi làm, mang đến cơ quan ăn rất là tiện. Mình trộn vậy là xong thôi. Ngon quá. Mình sẽ lắp lại. Để mình kiếm cái nắp. Mấy cái nắp ở đâu? Đây rồi. Nắp lại và mình để trong tủ lạnh. Vậy là mình đã có xong một bữa sáng cho ngày hôm sau, rất là nhanh, ngon, bổ dưỡng. Thì sau cái video này thì mình chúc quý vị và các bạn làm thật nhiều món ăn ngon. Để nhận được những video tiếp theo, quý vị và các bạn ấn nút subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại.